thuyền tình ở trên làng mình lứa sông trong hào hứng. Hôm nay có anh trai làng đón cô dâu về trọn tình phu thê. Người khen người ngó người mê, trai tài gái sắc đẹp tình lứa đôi. Hôm nay xóm mình đông vui, bìa thư ao mới cập kê đi mừng vui. Hôm nay có đôi mẹ hiền nắm tay dịu dàng với hai cha già quý. Dù quỳ pháo hoa rộn ràng, múa lân sập sình nhạc tình ngày xuân. Này cô Tư, anh Tám làng trên, sao cô để ảnh đợi mình quá lâu? Hôm nay chúng mình gặp nhau, tình làng nghĩa xóm họ hàng ta hết ly. Là vui ta dẫn lễ trầu cao, đeo nhẫn cưới cùng nhau, ta kết duyên bền lâu. Là vui đôi ta cưới đầu xuân, không những có bìa thư thêm cái bao lì xì, nhưng mà vợ chồng mình vui hơn. Chung tình một lòng giá sắt son, rồi đây sớm hôm chung một nhà, em thương cha mẹ già, bọn bè cùng đàn con. Còn anh một nắng hai sương anh chống chèo, còn lưng anh chéo chồng. Em ơi thế nhân đành rành, nửa kia đàn bà, còn nửa đây là đàn ông. Hai bên kết duyên vợ chồng, thế gian đầy tràn ngàn lời dèm pha. Vì đâu mình có tình ta, vì đâu mình... có nhịp cầu đưa đôi, mình đã yêu nhau từ thuở nào, lời mến thương dân tràn ngọt ngào. Kề vai nhau trăng lên bờ ao, thề ước kia trăm năm đổi trao, câu chuyện trầu trầu cao, quê hương đẹp thế
không hề lìa xa. Cả
trăm năm thắm duyên nồng, mãi bên nhau trao con đầy đà. Rộn tiếng cười người vui quá vui, rượu thơm nồng nào ta uống say. Một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xanh tươi, suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cau với trầu. Sập sình nhạc vui quá vui, tiệc cưới mừng uyên ương sánh đôi. Lễ ra mắt tay trong tay, chiếc nhẫn xinh kết duyên đôi mình. Cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca. Lời ca chúc chúc cho hai người phúc trăm năm thắm duyên nồng, mãi bên nhau trao con đầy đàn. Rộn tiếng cười người vui quá vui, rượu thơm nồng nào ta uống say. Một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xanh tươi, suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cau với trầu. Sập sình nhạc vui quá vui, tiệc cưới mừng uyên ương sánh đôi. Lễ ra mắt tay trong tay, chiếc nhẫn xinh kết duyên đôi mình. Cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca. Lời ca chúc chúc cho hai người phúc trăm năm thắm duyên nồng, mãi bên nhau trao con đầy đàn. Rộn tiếng cười người vui quá vui, rượu thơm nồng nào ta uống say. Một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xanh tươi, suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cau với trầu. Hoa trắng xanh vàng tím đẹp
làm sao bướm bay chập chờn, đàn chim non véo von ngọn tre, khăn màu son áo màu vàng. Ơi bà con đến xem mùa cưới, chân hai công tay dù hồng, lâu thật lâu mới thấy được một ngày vui. Ô sáng hôm nay quê tôi ra xem, cô dâu con y trang mỹ miều, cô dâu non dung nhan mặn mà. Chà, nhà ai có ông dễ quý, chà, nhà ai có cô dâu hiền. Ồ, ngô thay có con lợn quay, xôi đầy mâm, câu đầy buồn. Đây nguồn vui hiếm hoai ngày cưới, trông thật hay, trông buồn cười. Ra mà xem mới thấy được cả niềm vui. Tiệc trà nước hôm nay
Chấm vườn áo mẹ trang điểm cô dâu. Đó là chữ đầu. À, bà ngoại một mẹ. Rồi sau cùng có một lễ được dâu và cùng họ. Về phần lễ của bên họ nhà trai của chúng tôi cũng phải yêu xin hết. Về phần lễ thì cũng nhường lại cho bên họ nhà gái. Thì giờ cái gì mời nói vậy, giờ mình cũng như người trong nhà thôi ha. Chúng ta chết khi giờ cái phần lễ thì cũng bà này nói vậy. Thì mời lại trong 2 giờ giờ thì cứ anh lên trong rồi. Rồi cứ Tết bây giờ dỡ mấy cái quả để cất chịu không? Nạp tài 20 triệu đồng. Thôi trước nhất là cho con ra đeo bông của cha mẹ chồng cho rồi tặng tặng làm lễ của ông bà. Cứ tắm đi. Em hôm nay là cô sao, đi bên anh thật vui sao, những chiếc lá trên cao đang tung bay như đón chào. Tay của em và anh nói hãy đi bên anh đến trọn đời. Anh biết không em đã vui, thật vui. Em hôm nay là cô dâu, không ai vui bằng em đâu. Ngắm chiếc nhẫn trên tay sẽ theo em qua tháng ngày. Tình yêu của em là anh đó, sẽ không ai thay thế được người. Em đang mơ về một ngôi nhà đầy trẻ thơ. Mong mơ của em chẳng to lắm, được ngồi bên anh vào mỗi tối và được thức dậy cùng anh mỗi khi bình minh lên. Rồi mình có những đứa con trai dễ thương giống bố, còn con gái thì đáng yêu giống em. Ngày hôm nay em thật hạnh phúc được làm cô dâu của anh đó. Mình cùng hứa ngày mai sau sẽ không rời xa nhau, dù cuộc sống này thế nào. Bên nhau dấu cho khốn khó, ta sẽ không cách xa bao giờ. Em hôm nay là cô dâu, đi bên anh thật vui sao. Những chiếc lá trên cao đang tung bay như đón chào. Cầm tay của em và anh nói hãy đi bên anh đến trọn đời. Anh biết không em đã vui, thật vui. Em hôm nay là cô dâu, không ai vui bằng em đâu. Ngắm chiếc nhẫn trên tay sẽ theo em qua tháng ngày. Tình yêu của em là anh đó, sẽ không ai thay thế được người. Em đang mơ về một ngôi nhà đầy trẻ thơ. Mộng mơ của em chẳng to lắm, được ngồi bên anh vào mỗi tối và được thức dậy cùng anh mỗi khi bình minh lên. Rồi mình có những đứa con trai dễ thương giống bố, còn con gái thì đáng yêu giống em. Ngày hôm nay em thật hạnh phúc được làm cô dâu của anh đó. Mình cùng hứa ngày mai sau sẽ không rời xa nhau, dù cuộc sống này thế nào. Bên nhau dẫu cho khốn khó, ta sẽ không cách xa bao giờ. Mộng mơ của em chẳng to lắm, được ngồi bên anh vào mỗi tối và được thức dậy cùng anh mỗi khi bình minh lên. Rồi
con trai dễ thương giống bố, còn con gái thì đáng yêu giống em. Ngày hôm nay là xa bao giờ. Theo anh về cuối sông, về non xanh, mình tìm thăm quê cũ. Ta nhìn đồng lúa thơm, đàn chim vui, cờ bay bay phơi phới. Mẹ anh chờ đón em, người anh thương, kết môi duyên hồng tươi, tươi thắm, kết môi duyên hồng tươi. Xa xa đàn trẻ thơ chào nắng sớm cùng đùa vui phơi phới. Bài cảm ơn giờ bạn đứng nghe giữa lên, nghe giữa từ từ giao được rồi rồi tôi hóa với con tôi nè, 1 2 3 rồi. Bây giờ cái tiếng mẹ này, tiếng mẹ gì cái bên trai, bên gái thì bây giờ bên trai đi tiếp theo lịch hồi trưa được 3 ngày tháng mái anh vợ bắt đầu ngày hôm nay mình cũng tăng tiếng đi tiếng chắc được mà là gái cho hai con anh vợ bắt đầu chứ nghe chưa hai vợ anh đâu hai đứa nó vợ. Một nắng hai sương
lòng, đồng lòng tất cả biển đông, đồng lòng, đồng lòng tất cả biển đông, đồng lòng, đồng lòng tất cả biển đông, đồng lòng, đồng lòng tất cả biển đông. Bao năm chung sống thuận hòa, bao năm tình nghĩa mặn mà đậm đà lửa hương. Dù đời một nắng hai sương, dù đời một nắng hai sương, có nhau ta có thiên đường tình yêu. Đây thì đúng ra là của bên gái, nhưng mà bây giờ cái điều kiện thì giờ thấy cũng đơn chiếc quá, mình làm cho nó gọn, coi như trong gia đình thôi. Thì phần ông bà quá cố rồi xong, thì tôi cũng xin hỏi coi như bên gái đây có ông bà của cháu dâu không? Hai là ông bà, có ông bà không? Vâng rồi. Thì giờ cái trước hết thì giờ hôm nay thấy bên nay thì có ông ngoại bà ngoại, có cái đồ ông ngoại bà ngoại còn lại cháu đi rước cháu dâu như vậy là cũng đồng ý. Thì hôm nay mời ông ngoại, bà ngoại bỏ vô sẵn đi, bỏ vô cái ấy sẵn cái rồi. Kêu ngó máy của dâu đừng ngó xuống. Cho đẹp chứ không, đừng ngó xuống. Rồi, hai bà xuống cùng chung bây giờ. Hai bà cùng lấy. Rồi, ngó đây, cứ để cô dâu, cứ để cô dâu. Rồi. Đủ này, đèn đặt này, nó dạy dỗ cho con nó mà cắt tóc trăm năm nha. Sáng không tẩy búa. Bây giờ, không có, giờ nó... Thôi, giờ đi mời, đại diện rồi, uống chứ... Đứng đó, cái đó mẹ. Đứng xếp vô cái cửa. Vô. Rồi, vậy thì cái nữa. Rồi, rồi, gói lấy giùm con ạ, gói lấy giùm con ạ. Rồi, cô dâu cũng để nè, đưa lên nè, hai bà. Rồi, cũng chung giùm con luôn ạ. Rồi, cứ để cô dâu đi sát lại, cứ để cô dâu đi sát. Rồi, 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 rồi. Đi này, phải uống rạch rót nha. Không để đó à. À, chụp thôi, chụp. Chụp thoải mái đi, chụp cái gì lượt. Bây giờ cũng xin phép lên thế này chụp ha. Chụp một cái, hai bác gì đông. Còn bên ngoài nữa thì thời gian có hạn. Thôi thế này, mời trong phần giữa thôi. Cô ba chú bác thôi để gìn giữ. Đây còn có ai đây mời tiền với lại cũng như chị ba đỡ ha. Bây giờ mời hai con gì. Ngồi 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 rồi hai bà không giờ giờ mời cô bác của mình gửi thăm. Về mặt đại diện, tôi đại diện cho bên gái, tôi đại diện cho bên trai, tôi đại diện cho bên gái.
kết thúc coi như trong cái cuộc lễ hôm nay của bên dân tộc và nhà gái không? Con xin mời chị đại diện. Đứng cái này mẹ đi chưa vậy? Chị đứng qua chụp nó. Bây giờ phần ghi chức lễ chúng ta xong rồi mọi nhà gái thì sau cùng tôi xin rút được chức vụ để tình tình hỏi và tiếp dâu tôi xin bên nhà gái. Cô và chú bác đưa pháo chào cho biết anh chị em. Một lần nữa tôi xin kính mời trong cái lễ ghi thức của bên họ và gái coi như đây thế này kết thúc rồi, xin phép bây giờ rước ra rồi cô dâu ra ra luôn đừng quên vô nha, ra ra luôn đừng quên vô rồi. Treo tút trên cao ánh sao trưng muôn ngọn nến lập lòe đom đóm hoa đăng rước dâu em đi vào làng. Em theo anh đi về, về quê hương ta sống. Em theo anh đi về, tình quê hương mặn nồng. Đồng xanh như gái chưa con lúa nhung xôn xao chào đón. Bầy chim nghệ sĩ khoe khoang thấy em đua nhau hòa đàn. Em thấy không em, em thấy không em, em thấy không em, quê hương ta ôi quê hương tuyệt vời, quê hương tuyệt vời. Em theo anh đi về, về quê hương ta đó. Em theo anh đi về, về quê hương đậm đà. Đường che che mắt đôi ta có con chim sâu chỉ lối. Vườn cau thơm ngát hương hoa hơi em theo anh vào nhà. Hương hoa hỡi em theo anh vào nhà.
ánh sáng hồng tươi những đèn hoa với áo màu xanh ngát hồn ta, thuyền em trôi vào đêm vui. Ơi ơi hò khoan hơi hò khoan, tiếng hát em vang cả dòng sông. Dòng sông xanh xanh lên tình người, dòng sông xanh xanh lên nước mưa. Thuyền em trôi về bên mới, bên yên lành suối mái trèo bơi, bên thanh bình ta sống thành thơi. Làng quê ta đêm nay vui quá, rước em về trên chiếc thuyền hoa, chợt màn dày đâu che khăn định đôi môi hồng mỉm cười tươi ta. Chợ quê xưa thành phố mới, rước em về con nước mừng vui, rước em về cho bên nghỉ ngơi. Hoa ơi dừng đây thôi. Ơi ơi hò khoan hơi hò khoan, mắt sáng em hơn cả vầng trăng. Rồi mai đây ta trở về nguồn, chờ yêu thương về qua bên xưa. Dòng sông ơi thuyền hoa ơi, có em về cây trái nở hoa, có em về trăng sáng đời ta. Hãy đợi anh về ơi.
cưỡi ngựa về thăm nhỏ. Lá dập bông sen cắn rồi đẹp thấy mồ. Hãy đợi anh về ơi Lý Ngựa, có biết lòng anh thương em từ bao giờ. Ngỡ tình đã hẹn từ muôn thuở, vẫn đợi trăm năm tiếng em ưa. Bốn độ mừng cho cá. Kế tiếp là đến một tặng quà. Thì một tặng quà thì bây giờ tôi cũng để hầu đề nghị cho ra ngoài sân khấu. Đồng chí nó giới thiệu là sau cùng cũng mời trong hai họ để dùng buổi tiệc để chúc mừng hai cháu nó được trăm năm hạnh phúc vậy thôi. Vậy là xin tiến hành coi như là trước lễ ông bà. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
này luôn. Đó, cái này mới... chúc mừng hai đứa ra thanh lâm rồi bạn. Nói rồi, bạn nó cũng bật tắt rồi. Con sẽ ngon nha. Bằng cái bằng giữa này thôi, cái xô ba cũng quá còn đông lắm. Bây giờ á, cháu mới đi dùng chồng hãy tội nghiệp thôi, để cái giờ dùng tiền đi mình hai cháu đi. Không chờ cái phần đại diện của bên trai, nhưng mà người đại diện con gái. Tội nghiệp thay đổi coi như trong cuộc tiệc hôm nay, coi như tôi với chị coi như đã trăm con trăm. Trăm, trăm cái lễ của hai cháu. Công việc cũng được quan tâm của chị, cầu được đi. Mình đại diện. Bao nhiêu cuộc lễ hôm nay của bên họ nhà trai cũng như coi như xong. Bây giờ mời cô ba chú bác nhà họ mình coi như lâu ngày dự tiệc gia đình để chúc mừng cho cha cho cháu được như thế. Còn bằng một tặng quà thôi để lát lên bác anh chị. Có gì cái là em qua kể với anh chị cái nói gì mà xem đám cưới chúng tôi rất tưng bừng, bên đàn trai và bên đàn gái, ôi thiệt là quá xa đông vui. Bà con ơi ra đây mà xem đám cưới chúng tôi đông quá trời, đây cô dâu còn kia chú rể, hai họ cùng chúc mừng nâng ly. Đám cưới cô dâu thật là đẹp, xinh như hoa là bà xã tôi, đầy những vàng trao nàng đến nước, nguyện cầu ta hạnh phúc bên lâu. Đám cưới chú rể thật hiền lành, không ai bằng được ông xã tôi, đầy những vàng trao chàng đến ước, mong ngày mai con đàn trâu đông vui thật vui. Bà con ơi ra đây mà xem, đám cưới chúng tôi rất tưng bừng, bên đàn trai và bên đàn gái, ôi thiệt là quá xa đông vui. Bà con ơi ra đây mà xem, đám cưới chúng tôi đông quá trời, đây cô dâu còn kia chú rể, hai họ cùng chúc mừng nâng ly. Đám cưới cô dâu thật là đẹp, xinh như hoa là bà xã tôi, đầy những vàng trao nàng đính ước, nguyện cầu ta hạnh phúc bên lâu. Đám cưới chú rể thật hiền lành, không ai bằng được ông xã tôi, đầy những vàng trao chàng đính ước, mong ngày mai con đàn trâu đông vui thật vui. Con ơi ra đây mà xem, đám cưới chúng tôi rất tưng bừng, bên đàn trai và bên đàn gái, ôi thiệt là quá xa đông vui. Bà con ơi ra đây mà xem, đám cưới chúng tôi đông quá trời, đây cô dâu còn kia chú rể, hai họ cùng chúc mừng nâng ly. Đám cưới cô dâu thật là đẹp, xinh như hoa là bà xã tôi, đầy những vàng trao nàng đính ước, nguyện cầu ta hạnh phúc bên lâu. Đám cưới chú rể thật hiền lành, không ai bằng được ông xã tôi, đầy những vàng trao chàng đính ước,
chàng trao nàng đính ước, nguyện cầu ta hạnh phúc bền lâu. Thiệt là vui, đám cưới nhà bên rước dâu rộn ràng. Nhìn ông Tư, ông cười rất tươi. Hôm nay là ngày cưới vợ cho thằng Sáu. Kìa cô dâu dịu dàng lại nến na, cô bác điều khen chúc nhau ly rượu mừng. Bà ba khoe có được chàng rể ngoan, bà với ông Tư giờ chính thức được làm xuôi. Chúc mừng cô dâu mới, vô trăm phần trăm ta chúc mừng chú rể ngoan. Cầu cho hạnh phúc ấm no, chung sức chung lòng đường đến tương lai. Một hai ba vô, ta vô càng ly chúc mừng cho đàn gái, ta vô càng ly chúc mừng cho đàn trai. Cầu cho hai họ sống vui, cháu con đầy đàn làng quê thêm rộn ràng. Ngày hôm nay số mình thiệt là vui, ông Tư quá vui nên uống rất nhiệt tình. Còn bà ba chơi thiệt là hết ga, lâu lâu có một ngày phải uống cho thiệt đã. Tình quê hương đúng thiệt là dễ thương, đám cưới nhà quê xứng danh miệt vườn. Lòng nôn nao nhất định tới năm sau, đám cưới tụi mình cũng thiệt là linh đình. Ngày hôm nay số mình thiệt là vui, đám cưới nhà bên rước dâu rộn ràng. Nhìn ông Tư, ông cười rất tươi. Hôm nay là ngày cưới vợ cho thằng Sáu. Kìa cô dâu dịu dàng lại nến na, cô bác điều khen chúc nhau ly rượu mừng. Bà ba khoe có được chàng rể ngoan, bà với ông Tư giờ chính thức được làm xuôi rồi đó. Chúc mừng cô dâu mới, vô trăm phần trăm ta chúc mừng chú rể ngoan. Cầu cho hạnh phúc ấm no, chung sức chung lòng đường đến tương lai. Một hai ba vô, ta vô càng ly chúc mừng cho đàn gái, ta vô càng ly chúc mừng cho đàn trai. Cầu cho hai họ sống vui, cháu con đầy đàn làng quê thêm rộn ràng. Ngày hôm nay số mình thiệt là vui, ông Tư quá vui nên uống rất nhiệt tình. Còn bà ba chơi thiệt là hết ga, lâu lâu có một ngày uống cho nó thiệt đã. Tình quê hương đúng thiệt là dễ thương. Cầm tay thật kêu thật dài để cùng chào đón hai người đẹp nhất buổi trưa ngày hôm nay. Chú Đại Quang Trang cùng với cô dâu Cẩm Tú đến từ Cộng Hòa, xin mời. Thưa quý vị thân mến, những bức tranh ông đều học phúc và những nụ cười đang gửi trên môi tuổi đời vương dương cũng đã cho các bạn chúng ta thấy tình yêu ngọt ngào tuyệt vời nhất mà anh chị đã dành cho nhau ngày hôm nay và mãi mãi về sau. Kính thưa quý vị cũng khách kính mến, trai vui thì gái cũng mừng. Hôm nay hai họ tưng bừng như hoa, nhà gái hân hoan mừng rễ thảo, họ trai vui vẻ đón giàu hiền.
Và để cho câu chuyện được nói liền thì ngày hôm nay Bì Phương rất vinh dự và rất là làm niềm vui khi được làm người dẫn chương trình và đứng trên đài hạnh phúc này. Xin được thay mặt cho hai bên gia đình cũng như xin được thay mặt cho Robin Ngương, chúng tôi xin được gửi lời cảm ơn chân thành đến tất cả quý vị quan khách cũng như quý vị khách quý đã nhấn chút thời gian quý báu của mình không ngại đường xa đến đây tại tư gia nhà chúng tôi, chung vui cũng như là chúc phúc cho Robin Ngương trong ngày đại lễ tân hôn này. Và trong lúc mà chúng tôi chiêu đãi tất cả quý vị thì không thể nào tránh khỏi những cái sai sót vô tình và những tình cảm quý báu mà quý vị luôn luôn dành cho gia đình cũng như dành tặng đến cho Robin Ngương. Mong quý vị chúng ta thương tình và bỏ qua cho. Xin chân thành cảm ơn quý vị rất nhiều. Kính thưa quý vị thân mến, trong một ngày tuyệt vời trong màu hồng của tình yêu thì Robin Ngương, Văn Trang cùng với Cẩm Tú, hai anh chị đã chọn cho mình hai hình ảnh thật đẹp, thật tuyệt vời để biểu tượng trong ngày đại lễ tân hôn này. Và hình ảnh đầu tiên chúng tôi xin được mời tất cả quý vị chúng ta cùng đến với nghi thức khui rượu cưới. Xin được mời hai anh chị tiến về phía bàn lễ để tiến hành nghi thức khui rượu. Các thầy thân mến, và trao đổi đầu tiên của chúng tôi cũng đã được bật nắp. Và trao đổi đầu tiên này chúng tôi xin được kính chúc cho tình thông gia mãi mãi chẳng thân, ngày càng kéo sơn gắn bó và bền chặt hơn nữa. Thân mến, tương tự như vậy, trao đổi thứ hai của chúng tôi cũng là việc đã được bật nắp. Và trao đổi thứ hai là mọi người, chúng tôi xin được thay mặt cho ekip thực hiện chương trình âm thanh Tina Nguyễn. Xin được kính chúc cho anh chị đã cùng chung tay nhau viết lại cho con cuộc sống này. Xin cảm ơn cha, cảm ơn mẹ đã cho con niềm hạnh phúc tôi tặng hôm nay. Xin được mời Robin Ngương chúng ta cùng dâng lên đến làm cha, đến làm mẹ những người đường ngọt. Xin cảm ơn cha, cảm ơn mẹ. Bây giờ xin được mời Robin Ngương người mà kết thúc những người đường ngọt lên song thanh của mình. Sống thế nào để mẹ được vui, tình cha bao la như cao ngang trời, tình mẹ rộng lớn như biển cả mênh mông, chỉ mong cho ta lớn khôn lên người, chỉ mong nhìn thấy nụ cười của ta, dù cha ra sao vẫn luôn là đấng sinh thành. Kính thưa quý vị, cùng tất cả các bạn thân mến, và tấm lòng hiếu thảo của Robin Ngương đã được đại diện hai bên gia đình chúng tôi cầm chung tay. Đó chính là những người đồng ngọt, và ngay bây giờ xin mạn phép làm những câu nói từ phía gia đình đến tất cả quý vị. Và chúng ta sẽ cùng trong đầy rót đầy những ly bia, những ly rượu, những ly nước suối của mình và cùng hô thật to 1, 2, 3 một tiếng thật vô thật là lớn để chúc mừng hạnh phúc cho Robin Ngương, Văn Trang cùng với Cẩm Tú trong buổi trưa ngày hôm nay, được không cả nhà mình ơi? Dạ xin đúng không? Bắt đầu từ bàn của anh Bảy làm chữ nha. Nào 1, 2, 3 xin cảm ơn cả nhà mình rất nhiều. Dạ, tôi xin được mời hai bên thông gia của chúng ta cùng tiến về phía trước, chạm ly vào nhau để thắt chặt tình thông gia. Đại vô. Bây giờ cho phép con xin được mời hai bên tham gia của chúng ta cùng tiến về phía trước, bắt tay nhau cùng trở về bàn tiệc an toàn chung vui cùng tất cả quý vị khách quý. Một lần nữa cũng cảm ơn gia đình mình rất nhiều. Kính thưa quý vị thân mến, hình ảnh thứ hai chúng tôi xin được mời tất cả quý vị chúng ta cùng chia sẻ hương vị ngọt ngào cùng với Đào Quỳnh Hương và biểu tượng thứ hai của chúng tôi nhiệt thức các bánh tình yêu. Xin được mời anh chị tiến về phía trước bánh.
chúng ta đã đến với một hình ảnh rất ngọt ngào, rất lãng mạn. Một lần cắt bánh, một lần yêu, hai lần cắt bánh thương nhau nhiều, ba lần cắt bánh trong ngày cưới, hạnh phúc trọn đời, mãi mãi tươi cho quý vị. Thưa quý vị thân mến, và chúng ta cũng đã tạm khép lại nghi thức cắt bánh tình yêu ngày hôm nay. Và bây giờ cho phép Bi Phương xin được mời hai anh chị, hai bông hoa xinh đẹp nhất của chúng ta tiến về trọng tâm sân khấu ngày hôm nay. Giờ phút này chính là giờ phút hạnh phúc nhất của đôi Nguyễn Văn Trang cùng với Cẩm Tú. Và cho phép những người thực hiện chương trình của chúng tôi, xin mời tất cả quý vị sẽ là minh chứng cho tình yêu này bằng cách quý vị sẽ dành một tràng vỗ tay sau tiếng đếm của người dẫn chương trình. Quý vị giúp cho người dẫn chương trình một tràng vỗ tay khoảng 15 phút thôi là vừa, thưa quý vị. Cô Rể ơi, bắt đầu nha. Mình chú Rể ơi, mình hít thở thật sâu cho nè. Đúng rồi, mình hít thở thật sâu, mình hôn mo nha, không có được thử, không có được mắc cỡ nha. Và quý vị ơi, bây giờ một nụ hôn và một tràng vỗ tay nào. 1, 2, 3, bắt đầu. Chưa hôn mà chưa có trai xuống sân khấu. Kính thưa quý vị thân mến, và một nụ hôn bắt đầu cho một cuộc sống hôn gia đình. Một lần nữa chúng tôi xin được thay mặt cho những người làm chương trình ngày hôm nay xin được kính chúc cho Đào Huyền Ngương mình tất đồng tâm cho năm hạnh phúc. Kính thưa quý vị thân mến, và trước khi trả tự do lại cho Đào Huyền Ngương về với vòng tay của tất cả quý vị, thì chương trình của chúng tôi còn một nghi thức tặng quà. Và trong nghi thức tặng quà ngày hôm nay, một lần nữa cho phép những người thực hiện chương trình chúng tôi xin được trân trọng thông báo là xin được mời họ hàng nội ngoại hai bên của Đào Huyền Ngương. Chúng ta sẽ có những món quà vật chất cũng như là tinh thần. Chúng ta sẽ cùng lần lượt bước lên sân khấu dành tặng cho Đào Huyền Ngương trong buổi trưa hôm nay. Và đầu tiên cho phép chúng tôi xin được mời họ bên nhà nội của chú Rể. Cho phép chúng tôi xin được mời cô Tư sẽ có một món quà dành tặng đến cho Đào Huyền Ngương của chúng ta trong buổi trưa ngày hôm nay. Xin được mời cô Tư. Dạ thưa quý vị thân mến, và có mặt trên sân khấu ngày hôm nay là cô Sáu của chú Rể, cũng có một món quà dành tặng đến cho Đào Huyền Ngương ngày hôm nay. Và cô Sáu xong bắt đầu cô Tư mình chuẩn bị nha cô Tư ơi. Cảm ơn cô Tư rất là nhiều. Dạ và đây là cô Tư cũng có một món quà dành tặng cho Đào Huyền Ngương trong ngày hạnh phúc hôm nay. Dạ cho phép tôi xin được mời cô Năm luôn ạ. Cô Năm cũng có quà tinh thần dành tặng cho Đào Huyền Ngương trong buổi trưa ngày hôm nay. Xin mời cô Năm. Thưa quý vị thân mến, và cậu Mười cũng có một món quà dành tặng cho Đào Huyền Ngương trong ngày hạnh phúc của trường hôm nay. Cảm ơn cậu Mười rất là nhiều. Dạ và tiếp theo đó là cậu Chính. Cậu Chính của chú Rể cũng có một món quà dành tặng cho Đào Huyền Ngương. Cảm ơn cậu Chính rất là nhiều nha. Dạ cho phép tôi xin được mời cô Năm. Dạ tiếp đó nghi thức tặng quà ngày hôm nay thì cô Bảy của chú Rể cũng có một món quà dành tặng đến cho Đào Huyền Ngương trong buổi trưa ngày hôm nay là một cặp nhẫn. Dạ con cảm ơn cô Bảy rất là nhiều. Dạ tiếp đó nghi thức tặng quà ngày hôm nay cô xin được mời cô Út ạ. Xin được mời cô Út. Một lần nữa cho phép con xin được mời cậu mợ của bên ngoại của chú Rể sẽ có một món quà dành tặng đến cho Đào Huyền Ngương. Chúng ta lần lượt bước lên sân khấu ngày hôm nay. Một lần nữa chúng tôi xin được trân trọng kính mời.
quý vị thân mến, và một lần nữa cho phép những người làm chương trình của chúng tôi xin được trân trọng kính mời họ hàng ngoại hai bên của Đức Văn Ngương và đặc biệt họ hàng ngoại. Quý vị thân mến, và về phía họ nhà gái hôm nay thì mẹ cô dâu cũng có hoa thật chất dành tặng đến cho Đức Văn Ngương trong cái ngày đại lễ tân hôn này để chúc mừng cho hai con của mình. Sau đây con xin được mời bác hai, dạ, bác hai của cô dâu. Dạ, con xin được cảm ơn bác hai rất là nhiều. Thưa quý vị thân mến, và đây là chị hai của cô dâu. Có một món quà tinh thần về bạn đến cho Đức Văn Ngương trong ngày đại lễ tân hôn này. Sắc đôi mình là nhất, lại trên sớm dưới đẹp đôi thì có ai bằng. Yêu nhau mấy mùa trăng đến lúc tình truyền trăm năm, chuyện này anh quyết cưới em liền tay. Đàn trai bưng mâm theo sau anh rước em vì làm dâu, ngày lành trong tháng chào cao anh sang đeo tay em chiếc nhẫn vàng. Ô dù quá xa em ơi, rượu mừng mình nâng ly, ngày mình du quý thì ngần ngại chi, một hai ba vô hết ly. Kiều vàng ngựa ô anh khớp đón em về Vinh rồi, hoa pháo bay nổ tung trời, cùng xây giấc mơ tuyệt vời. Năm sau anh quyết mà làm giàu cho em sung sướng đến mai sau, đừng lo sóng gió chuyện gì mà khó thì cứ để đó anh lo.
đây mình cưới nhau luôn, về đây mình sống vui hơn, về đây mình có nhau luôn chẳng bao giờ buồn. Không ai thương mình bằng tim hai đứa đâu anh, không ai cho bằng tình yêu em có cho anh. Về đây mình sống như tiên, một con đường trắng trinh nguyên, một căn nhà bé xinh xinh, một khu vườn tình. Em là dâu ngày cưới còn anh là chú rể, mời em đi theo anh, em đi theo anh, em theo anh về. Em là mây mười hướng còn anh là trăng là bướm, anh đi nơi đâu là em ở đó. Nơi nào yên mình mới vào nơi nào thơ mộng, nhắc anh đưa em đi, anh đưa em đi, anh đưa em về. Chim còn bay về núi thì ta tìm nơi hạnh phúc, em đi theo anh, em theo anh về làm sao nhà anh. Em theo anh về cùng đi trên khắp quê hương, xem quê ta nằm mộng mơ trong nắng trong sương. Về đây để thấy quê hương mình đang rộng lớn thanh thang, dọc ngàn một cõi mênh mang cùng trên mọi làng. Thương cho con tàu cùng chung như kiếp sân ga, sinh ra trong đời làm thân đưa khách đi xa. Tàu đi tàu bó sân ga, tàu đi tàu vẫn đi xa, tàu đi tàu đến quê ta để ta về nhà. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
trầu cao nhà anh ghé qua. Hai chữ thông gia cho chúng ta kết duyên thành đôi. Thiệp hồng du quy thầy bối phán giờ lạnh đến rồi. Anh hứa với em sẽ cố gắng chăm lo mần ăn. Anh rất thương em, ba mẹ em không cần lo lắng. Vất vả bao năm nhưng lòng anh chẳng thấy khó khăn. Để thằng con anh nó chào đời sẽ không nhọc nhằn. Giờ chồng tình nghĩa trước sau, giàu nghèo ta luôn có nhau. Cuộc đời cần có chi đâu, chỉ mong ta sẽ đông nhiều con cháu. Chẳng cần những thứ cao sang, chỉ hạnh phúc nên ta thăng bằng. Giờ một nhà vui lắm em ơi, một túp lều tranh có rất nhiều gian. Thưa má thưa ba, anh muốn dắt em đi về nhà. Nên mỗi lương duyên đem trầu cao nhà anh ghé qua. Hai chữ thông gia cho chúng ta kết duyên thành đôi. Thiệp hồng du quy thầy bối phán giờ lạnh đến rồi. Anh hứa với em sẽ cố gắng chăm lo mần ăn. Anh rất thương em, ba mẹ em không cần lo lắng. Vất vả bao năm nhưng lòng anh chẳng thấy khó khăn. Để thằng con anh nó chào đời sẽ không nhọc nhằn. Giờ chồng tình nghĩa trước sau, giàu nghèo ta luôn có nhau. Cuộc đời cần có chi đâu, chỉ mong ta sẽ đông nhiều con cháu. Chẳng cần những thứ cao sang, chỉ hạnh phúc nên ta chẳng bằng. Giờ một nhà vui lắm em ơi, một túp lều tranh có rất nhiều gian. Em ơi anh muốn nói là anh yêu em không bao giờ dối trá. Ta bên nhau dù có ở nhà lá, yêu thì nhất mình là xích gần nhau. Cho ta gần nhau, bao vất vả cũng luôn có nhau. Thầy bối phán rằng mình đang có tháng, rồi mình lên xe bom nhìn nhau tới sáng. Ở nhà lá có nhiều hoa, ta bên nhau vô cùng nhau hát ca. Rủ ba má rồi ta cùng nhảy được cha cha cha. Thưa má thưa ba, anh muốn dắt em đi về nhà. Nên mỗi lương duyên đem trầu cao nhà anh ghé qua. Hai chữ thông gia cho chúng ta kết duyên thành đôi. Thiệp hồng du quy thầy bối phán giờ lạnh đến rồi xong luôn. Anh hứa với em sẽ cố gắng chăm lo mần ăn. Anh rất thương em, ba mẹ em không cần lo lắng. Vất vả bao năm nhưng lòng anh chẳng thấy khó khăn. Để thằng con anh nó chào đời sẽ không nhọc nhằn. Giờ chồng tình nghĩa trước sau, giàu nghèo ta luôn có nhau. Cuộc đời cần có chi đâu, chỉ mong ta sẽ đông nhiều con cháu. Chẳng cần những thứ cao sang, chỉ hạnh phúc nên ta chẳng bằng. Giờ một nhà vui lắm em ơi, một túp lều tranh có rất nhiều gian. Giờ chồng tình nghĩa trước sau, giàu nghèo ta luôn có nhau. Cuộc đời cần có chi đâu, chỉ mong ta sẽ đông nhiều con cháu. Chẳng cần những thứ cao sang, chỉ hạnh phúc nên ta chẳng bằng. Giờ một nhà vui lắm em ơi, một túp lều tranh có rất nhiều gian. Sang nhà và xã thưa, câu với chầu làm quà đưa. Ngày bước lên xe hoa, anh đến bóng cá, đưa em về nhà. Thương em mãi đến khi già. Cuộc đời bốn ba, mọi mệt tất cả em đang